Guys, so one ng ikaw na lang mag-adjust magbasa. Oh, something they are like military. Something like real. Serving, you know. Napakita yung ano nila, yung kultura nila sa yung kultura nila. Siguro ito yung sa atin parang panahon ng ano, Kastila, ganun. Quán ăn hương sẽ cống nhân cho các đồng chí chỉ huy, chiến sĩ biệt động cầu ngày ấy như đồng chí Trần Ái Phúc, Parang sila sinaunang ano nila yung si Sữa có lẽ kultura nila po. Cảm giác không? Đi ra ngoài đi. Sa ating panahon ng Hapon, panahon ng Kastila, ganun. Parang totoo sila. Công Đức, Phương Trưởng, đồng chí Tô Hoài Thanh, Ba Thanh, đồng chí Nguyễn Văn Tòng. Ito yung ano nila siguro yung pinaka tambayan nila ng panahon ng militar, yung bed nila. Kung mahilig ka sa ano, story, ayan. Sa mga tao. Tiếp tục lên nắng. Ito. Sinaunang ano nila. 1963 to 1975. Touch, sabi niya.